Xin chào các bé. Các bé ơi, bây giờ chúng mình sẽ học về những con vật quen thuộc nhé. Con cừu. Con trâu. Con dê. Con ngựa. Con vẹt. Con ngỗng. Con hươu. Con mèo. Con chó. Con lợn. Con gà con. Gà mái. Gà trống. Con vịt. Con vịt con. Con chuột. Con bò. Con bê. Con bò sữa.